Hello, chào mừng tất cả anh chị em đã quay trở lại với kênh Ngày May Mặc của mình nha. Thì cái video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho tất cả anh chị em cách để mình chỉnh máy như thế nào để mình may vải mỏng, cách như thế nào để anh chị em có thể chỉnh may vải dày, và gặp những cái loại vải thời trang á, như là vải phi bóng nè, vải lụa nè, vải KT nè, những cái loại vải nó rất là mỏng như là phi bóng, nó rất là khó chịu. Thì mình sẽ hướng dẫn tất tần tật từ A tới Z để cho anh chị em có thể mà khi mà anh chị em may hàng á, gặp những cái loại vải như rất là khó chịu, nếu mà anh chị em không có chỉnh máy á, thì khi mà anh chị em may những cái loại vải thời trang mỏng như vậy á, thì nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng là bị khi mình may xong nó sẽ bị nhăn, hoặc là nó sẽ bị cà vải. Những cái vải nó rất là mỏng thì mình phải cần chỉnh và mình set up cái máy lại. Và mình cũng sẽ hướng dẫn anh chị em một số cái chân vịt thông dụng hiện nay khi mà mình may hàng á, để mình ứng dụng vào trong cái việc may mặc của mình để mình tăng năng suất lên nha anh chị em. Ok, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu hướng dẫn. Ok, thì đầu tiên là mình sẽ hướng dẫn cho anh chị em cách để mình chỉnh những cái loại vải mỏng, như là loại vải thời trang, vải mỏng như là vải phi bóng nè, vải lụa nè, những cái loại vải KT rất là mỏng, nó rất là khó chịu. Thì đầu tiên anh chị em phải cần set up cái máy của mình đã. Thì nếu mà anh chị em không có set up cái máy mình á, thì khi mình may những cái loại vải mỏng như vậy á, thì nó sẽ dẫn tới cái tình trạng là bị cà vải ha, nó bị rách vải và nó cũng làm bể vải, và nó sẽ dẫn tới cái tình trạng mà anh chị em may nó bị cái lớp vải nó bị nhăn ha, và nó cũng bị lùa vải nữa. Thì đầu tiên á, là khi mà anh chị em may vải mỏng đó, thì anh chị em phải thay cho mình cái kim ha. Đầu tiên là cái cần chỉnh đầu tiên là cây kim. Thì anh chị em nên thay cái kim số 9. Khi mà mình may vải mỏng á, thì mình nên xài kim số 9 là ok rồi ha. Những cái loại vải rất là mỏng á, thì mình nên xài kim số 9, kim nhỏ ha. Tại nếu mà anh chị em xài kim to đó, kim to thì nó đâm xuống, nó sẽ làm cho cái vải của mình bể vải. Thì cái vải nó rất là mỏng, nếu mà anh chị em xài kim to á, thì nó sẽ dẫn tới cái tình trạng mà khi may thì vải nó bị bể ra ha. Là như vậy là không có được. Thì cái cần chỉnh thứ hai đó là cũng là cái mặt nguyệt luôn. Thì cái mặt nguyệt anh chị em cũng nên chọn cái lỗ nhỏ luôn ha, để mà khi mình may những cái loại vải mà nó rất là mỏng á, thì mình chọn những cái mặt nguyệt lỗ nhỏ ha. Để nhiều anh chị em mà chạy vải mỏng mà xài cái lỗ mặt nguyệt nó to quá đó, thì nó cũng dẫn tới rất là nhiều hiện tượng như là bị bỏ mũi, dễ bị bỏ mũi ha. Đó. Rồi cách tốt nhất là thì ở đây là cái mặt nguyệt này thường là cũng lỗ khá nhỏ rồi, nhưng mà lỗ khoảng là 18 đến 20 là ok ha. Là những cái mặt nguyệt để may vải mỏng đó, thì số anh em mua cái số ở sau này là số 18 hoặc số 20 là ok rồi, cũng khá nhỏ rồi ha. Đó, như vậy thì tiếp theo là mình cần chỉnh cái độ nặng của chân vịt nè anh chị em ha. Nếu mà anh chị em may vải mỏng á, thì cái lực ép của cái chân vịt này mình chỉnh nó vừa phải thôi, đừng có chỉnh nó nặng quá. Nếu mà anh chị em mà chỉnh cái lực ép của chân vịt này nè, thì ở đây là cái lực ép của chân vịt ha. Anh chị em xả ra thì nó nhẹ, anh em siết vô thì nó nặng. Đó, thì mình chỉnh cho cái chân vịt của mình nó vừa phải thôi. Tại vì khi mình may hàng vải mỏng á, vải mỏng như vải lụa, vải phi bóng rồi, nó rất là mỏng, và như vải KT á, thì mình đừng có nên siết cái chân vịt này, cái lực ép của chân vịt này nó nặng quá. Nếu mà anh chị em á, mà anh cầm chị em dỡ cái chân vịt nó lên như thế này nè, đó, nếu mà cảm thấy nó nặng quá thì mình nên xả cái lực ép chân vịt này trên đây ra, cho nó nhẹ bớt cái chân vịt của mình ha. Nó không nhẹ quá và nó cũng đừng có nặng quá. Tại vì nếu mà mình may vải mỏng mà anh chị em mà siết cái chân vịt này, cái lực ép của chân vịt nó nặng quá thì nó rất dễ bị cà vải và nó dễ bị nhăn. Và khi mà anh chị em đã chỉnh kim nè ha, khi mà anh chị em may vải mỏng, anh chị em chọn lựa kim số 9, và cái mặt nguyệt của mình đó, anh chị em nên chọn cái lỗ nhỏ ha, cỡ lỗ 18 đến 20. Và tiếp theo là cái độ nặng của chân vịt đó. Thì tiếp theo là anh chị em nên, khi mà mình may vải rất là mỏng như phi bóng, vải lụa, KT đó, nó rất là mỏng, thì khi mà anh chị em mà may những cái bàn lừa như thế này, ví dụ, thì bây giờ mình sẽ ví dụ cho anh chị em xem ha. Thì ví dụ ở đây là một cái bàn lừa 3 cầu. Nếu mà anh chị em mà may vải mỏng như phi bóng mà vải lụa, mà anh chị em chạy những cái chân vịt này nè, thì nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng là khi mà mình may á thì nó sẽ bị nhăn vải và nó sẽ bị cà vải nha. Đó, thì cái vải nó rất là mỏng, mà cái chân vịt này là thường là để may hàng dày như là kaki jean, mà anh chị em để vô may hàng mỏng á, như là vải lụa, vải phi bóng, thì nó
nó dễ làm cho cà vải và rách vải và nhăn vải ha. Nó may rất là xấu. Cái đường may của mình khi mà vải vai ra thì nó rất là xấu. Thì cái cách tốt nhất để anh chị em mà may cái hàng mỏng như là phi bóng, vải lụa, vải thời trang á, thì anh chị em nên chọn cho mình một cái bàn lừa, là cái bàn lừa nhựa nha. Bàn lừa này được làm bằng nhựa thì nó không có cái răng, không có cái răng giống như hai cái bàn lừa này ha. Nó làm bằng nhựa. Và anh chị em cách tốt nhất thì anh chị em nên chọn một cái chân vịt bằng nhựa luôn. Thì khi mà anh chị em chạy hàng vải phi bóng nè, vải lụa nè, nó rất là mỏng và nó rất dễ bị xước vải, nó rất là dễ bị bể vải, thì anh chị em chọn chỉ cần thay cái bàn lừa và cái chân vịt nhựa này vào thì chạy rất là ok. Và khi may hàng ra nó rất là đẹp luôn, nó không có bị nhăn ha. Còn nếu anh chị em mà chạy hàng vải mỏng như là phi bóng và vải lụa mà anh chị em chạy những cái mặt nguyệt mà cái răng cưa 3 cầu 4 cầu nè, nó rất là lớn thì nó sẽ ngấu vải, nó làm cho vải mình nó bị nhăn ha. Rồi còn khi mà anh chị em mà may vải thun á thì anh chị em có thể chọn lựa cái bàn lừa. Bàn lừa này là bàn lừa 4 cầu nè. Để thường là mình may vải thun thì mình sẽ chọn cái bàn lừa 4 cầu như thế này ha, gọi là bàn lừa 4 cầu. Thì ở đây là nó bàn lừa 3 cầu để chuyên may hàng dày hơn như là kaki, jean nữa, mình có thể chạy bàn lừa này, nó sẽ ngấu vải, cái răng của nó lớn hơn thì sẽ nó ngấu vải nó lướt hơn. May những loại vải dày nha anh chị em. Và ở đây cũng vậy nữa, mình có cái bàn lừa để may hàng jean nè. Bàn lừa này 4 cầu, răng nó rất là lớn, rất là bự ha. Thì mình để chuyên may những cái hàng jean, hàng dày á, kaki jean nữa. Còn đối với vải mỏng thì mình nên sử dụng như là phi bóng, như là hàng thời trang phi bóng lụa rồi thì mình nên sử dụng những tốt nhất là chân vịt nhựa ha, chân vịt nhựa và bàn lừa cũng bàn lừa nhựa luôn. Thì mình chỉ cần thay vào thôi ha, là mình chạy nó sẽ ok hơn và nó không có bị nhăn vải và nó sẽ không có bị cà vải nha tất cả anh chị em ha. Đó, thì nếu mà anh chị em may hàng thun trở lên thì mình may bàn lừa sắt 4 cầu. Và anh chị em may hàng jean á, hàng kaki á, thì anh chị em chọn lựa cái bàn lừa 3 cầu như thế này, răng nó lớn hơn thì để cái độ lướt khi mình may hàng jean nó sẽ lướt đi tốt hơn. Thì có một phần mình cần anh em lưu ý như thế này. Thì khi mà anh chị em mà thay cái ví dụ như anh chị em mà khi mà anh chị em thay chân vịt bàn lừa đó, thay mặt nguyệt bàn lừa đó, thì anh chị em thay nguyên bộ nha. Ví dụ như bây giờ là ví dụ ở đây là cái bàn lừa 3 cầu mà anh chị em gắn cái mặt nguyệt 4 cầu vô á, thì nó sẽ không có vừa ha. Thì khi mà anh chị em đi mua bàn lừa thì anh chị em phải mua luôn cái mặt nguyệt nó phù hợp với cái bàn lừa của mình thì mới gắn được nha. Ví dụ như cái đây là cái bàn lừa bàn lừa 4 cầu thì mình gắn vô cái mặt nguyệt 4 cầu thì nó mới được ha. Còn nếu mà anh chị em gắn những cái bàn lừa như 3 cầu thì không được ha. Thì bởi vậy khi mà anh chị em đi mua phụ tùng á, những cái mặt nguyệt bàn lừa đó thì chị em phải mua nguyên bộ luôn. Ví dụ như anh chị em mà mua bàn lừa 3 cầu 4 cầu thì anh chị em phải mua luôn cái mặt nguyệt 4 cầu để bây giờ mình gắn cho nó vừa ha. Rồi đó. Còn tiếp theo mình sẽ giới thiệu một số cái chân vịt thông dụng cho tất cả anh chị em cùng xem để mình có thể tham khảo và mình mua về anh chị em sử dụng. Ở đây mình cũng có một số cái chân vịt nè. Thì bây giờ mình sẽ nói cái công dụng của tất cả các cái chân vịt này cho tất cả anh chị em và anh chị em có thể tham khảo và mình mua một số chân vịt này mình xài. Thì ở đây mình thứ nhất là cái chân vịt mà anh chị em thường chạy nhất là cái chân vịt 5 ly, chân vịt bằng ha. Chân vịt có nghĩa là từ cái kim nó đi ra đây nó khoảng 5 ly. Đó là cái chân vịt gọi là chân vịt 5 ly. Và tiếp theo mình có cái chân vịt này. Chân vịt này nhỏ hơn. Đó là 3 ly. Thì có nghĩa là cái điểm mà từ cái kim này đi từ cái mép bên trong ra cái mép bên ngoài này là nó 3 ly. Đó thì gọi là chân vịt 3 ly. Đây tiếp theo là cái chân vịt thường là cái chân vịt mí. Đây cái chân vịt mí nè, mí 1 ly nè. Thì ở dưới đây nó có một cái giò hỏng lên. Đó, gọi là cái chân vịt mí ha. Để mình mí những cái đường chỉ nó có mí 1 ly đó, gọi là đường chỉ chân vịt mí hay là chân vịt 1 ly. Thì ở đây nó cũng là một cái chân vịt mí luôn mà chân vịt này là chân vịt gọi là chân vịt mũi tàu nha mọi người ha. Nè, nó có mũi tàu ở đây gọi là chân vịt 3 ly.
Chân vịt này y 5 ly chứ. Chân vịt này có nghĩa là từ đây, từ cái mép trong này nó đi ra tới cái mũi tàu này là 5 ly, gọi là chân vịt nhiễu, mí hay cũng được nữa, mí 5 ly hay nhiễu 5 ly gì cũng là chân vịt. Thì cái chân vịt này nó có cái công dụng như thế này nè anh chị em. Ví dụ như cái đường may của mình đã may một bên như thế này ha, thì bây giờ mình sẽ nhiễu lại, gọi là mình may nhiễu á, cái chân vịt này là chân vịt nhiễu 5 ly, thì nó sẽ tạo cho mình một cái gờ để anh chị em may đó. Đó, khi mà anh chị em canh cái kiểm gờ này nè tới cái mép này thì anh chị em chỉ cần chạy đó, mình chỉ chạy mẫu thôi nha. Đó có nghĩa là từ cái đường này đó, thì như vậy mình đã có một cái đường thẳng, mình không cần canh gì cả, thì nó cũng ra 5 ly, chạy từ trên xuống dưới nó sẽ tạo cho mình một cái gờ. Khi mà anh chị em đặt vào á thì nó rất là dễ chạy, nhiễu rất là nhanh và tăng năng suất nha anh chị em ha. Thì cũng như vậy, những cái chân vịt này đều là như vậy. Thì đây là cũng là một cái chân vịt để anh chị em nhiễu nè, nó cũng 5 ly nhưng mà cái này nó không có mũi tàu mà nó sử dụng bằng cái gờ ha. Đây là cái gờ nè, cái mép bên đây thì nó dài hơn đó. Thì đây cũng vậy, đây là một cái chân vịt đũa. Đũa nó sẽ thường nó ứng dụng trong cái việc may dây kéo á. Đó, ví dụ như cái dây kéo mình nằm đây, thì khi mà anh chị em may cái dây kéo nè thì cái chân vịt này nó sẽ sát vào cái dây kéo hơn. Còn nếu mà anh chị em sử dụng những cái chân vịt 5 ly như này anh chị em may đó không có sát vào dây kéo được ha, không có sát vào dây kéo được, nó bị hở. Và ở đây cũng vậy, nếu mà anh chị em muốn sát nữa thì anh chị em phải dùng cái chân vịt như thế này. Chân vịt này là gọi là chân vịt một giò nha. Đó, chân vịt một giò. Khi mà anh chị em may dây kéo á, ví dụ như cái mép này là cái mép bên dây kéo, thì anh chị em sử dụng cái chân vịt một giò này, thì khi mà anh chị em may á thì khi mà mình may tới thì nó sát với cái mép này luôn, thì nó sát với cái mép dây kéo luôn. Còn nếu mà anh chị em sử dụng cái chân vịt 5 ly như vậy á, thì anh chị em may lên thì nó sẽ vướng bên dây kéo này thì không được ha. Cái chân vịt này nó sẽ giúp ích cho mình là như thế. Thì cái chân vịt này nó có hai bên luôn nha, một giò. Thì ở đây mình chỉ có một giò bên đây thôi, và nó cũng có một bên ngược lại, có nghĩa là cái lỗ này nè, cái lỗ này nè nó nằm ở bên đây, gọi là chân vịt một giò bên đây, bên trái và bên phải. Thì cái chân vịt này là chân vịt một giò bên trái nha, là cái kim nó nằm bên trái, và cũng có một số chân vịt nó nằm ở bên tay phải, nó tùy anh em ứng dụng như thế nào thì anh em mua thôi ha. Đó. Rồi thì mình vừa hướng dẫn tất cả anh chị em cái cách để mình chỉnh may những cái loại vải thời trang, những cái loại vải phi bóng, những cái loại vải mỏng rất là khó chịu. Thì anh chị em chỉ cần thay những như là kim nè, bàn lừa, chân vịt lại y như cái clip mình chỉ, thì mà khi mình may những cái loại vải đó thì nó sẽ rất ok ha. Thì nếu anh chị em có gặp những cái thắc mắc hoặc là những câu hỏi nào mà muốn mình giải đáp thì hãy comment ở phía dưới video, hoặc anh chị em có thể liên hệ với Facebook của mình ha. Thì bây giờ mình xin kết thúc video ở đây. Chúc tất cả anh chị em thành công nha. Bye bye, hẹn gặp lại.